Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Cả Mỹ và Trung Quốc là các cường quốc về quân sự. Chính vì thế mà trong kho vũ khí của hai quốc gia này cũng toàn chứa những siêu phẩm khó ai địch nổi. Để rồi trước những hành động khiêu khích của Trung Quốc ở khu vực châu Á và Biển Đông, Mỹ đã quyết định đưa vào Biển Đông những loại vũ khí cương đại với mục đích ngăn cản việc triển khai thực hiện những âm mưu to lớn của chính quyền Bắc Kinh trên Biển Đông. Bạn có thắc mắc Mỹ đã đưa vào những loại vũ khí nào vào Biển Đông hay không? Để biết Trung Quốc ngán ngại điều gì thì mời các bạn hãy cùng chúng tôi khám phá Trung Quốc e sợ trước 7 vũ khí khủng nhất Mỹ đem tới Biển Đông. 7. USS Theodore Roosevelt và USS Makin Island. Khuya ngày 3 tháng 4, Trung Quốc lệnh tàu Liêu Ninh Trung Quốc ra Biển Đông. Đây được xem là một động thái nguy hiểm cho các quốc gia xoay quanh Biển Đông. Trước diễn biến đó, đáp trả Bắc Kinh, ngày 9 tháng 5, Lầu Năm Góc đã lệnh nhóm tác chiến tới Biển Đông gồm nhóm tàu sân bay Makin Island và nhóm tàu sân bay Theodore Roosevelt để tiến hành các hoạt động diễn tập chung. Trong đó, đặc biệt phải kể đến là tàu sân bay USS Theodore Roosevelt và tàu tấn công đổ bộ USS Makin Island. USS Theodore Roosevelt là tàu sân bay hiện đại bậc nhất của Mỹ với chiều dài 332,8 m, rộng 77 m, dàn nước 104.600 tấn, có thể mang theo 90 máy bay các loại và hơn 5.000 người bao gồm hơn 3.000 thủy thủ và 2.000 nhân viên, phi công thuộc phi đội đi cùng. Hệ thống phòng thủ trên tàu gồm 3 pháo phòng không tầm gần Phalanx, 2 hệ thống tên lửa tầm ngắm RIM-116 và 2 hệ thống phòng không và đánh chặn tên lửa tầm ngắn Sea Sparrow. Trong khi đó, USS Makin Island là tàu tấn công đổ bộ lớp Wasp nặng 40.000 tấn, có thể chở một phi đội máy bay chiến đấu F-35B Lightning II của Thủy quân lục chiến. Giới phân tích cho rằng, thông qua bước đi trên, chính quyền Tổng thống Joe Biden muốn phát đi tín hiệu đến các đồng minh, đối tác và cả Trung Quốc rằng Washington cam kết duy trì hiện diện quân sự ở khu vực để làm đối trọng với Bắc Kinh. Chính điều này đã làm Trung Quốc phải e ngại, bởi so với hai tàu sân bay của Mỹ, thì Liêu Ninh chỉ là món đồ chơi Trung Quốc với chất lượng kém. (6) F-35. Như vừa nhắc đến, trên tàu đổ bộ tấn công USS Makin Island của Mỹ mang lượng lớn F-35 Lightning II. Đây là thế hệ máy bay chiến đấu thứ 5 của Hoa Kỳ, nằm trong dự án phát triển máy bay tiêm kích giữa nước này và các đồng minh như Vương quốc Anh, Canada, Italy, Hà Lan. F-35 có thể thực hiện nhiều nhiệm vụ như do thám, yểm trợ cận chiến, không kích, chiến đấu không đối không. Buồng đốt phía sau giúp F-35 có thể tăng tốc tới 1.900 km/h. F-35 có thể mang theo pháo GAU 12U 25mm, bom thông minh, tên lửa không đối không, AIM-120CD hoặc các vũ khí khác. Trước đó, Trung Quốc cũng đã điều động hàng trăm tàu dân binh hiện diện gần bãi đá Ba Đầu ở quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền Việt Nam. Ngoài ra, Bắc Kinh cũng đã điều động tàu tên lửa tàng hình tấn công nhanh Tri-022 đến quần đảo Trường Sa. Vì thế, việc nhiều tàu chiến Mỹ cùng chiến đấu cơ F-35 xuất hiện ở Biển Đông được xem như thông điệp răn đe của Washington gửi đến Bắc Kinh. (5) Cường kích AC-130J. Trước thông tin Trung Quốc xây căn cứ quân sự ở hòn đảo Biển Đông, vào cuối tháng 4, Không quân Mỹ đã điều một trong những vũ khí chiến tranh tối tân là máy bay cường kích AC-130J đến tham gia cuộc tập trận chung Balikatan ở Philippines. Có thể nói đây là vũ khí cực kỳ tối tân và ít khi được Nhà Trắng cho lộ diện nếu không thật sự cần thiết. AC-130J được chuyển đổi từ máy bay vận tải hạng trung C-130J Hercules và từng được giới sĩ quan Mỹ mô tả là máy bay chiến trường tối hậu. Bởi cường kích tối tân này có thể mang bom đường kính nhỏ GBU-39B nặng hơn 113 kg để tăng cường khả năng tấn công chính xác tầm xa cùng các loại tên lửa AGM-114 Hellfire và AGM-176 Griffin. AC-130J được thiết kế để đánh lừa các mục tiêu của đối phương ở trên cao, bắn phá các lực lượng của đối phương ở bên dưới. Điều đặc biệt ở vũ khí bí mật này là hệ thống vũ khí laser mới của AC-130J có thể được điều chỉnh để làm kẻ thù tê liệt mà không cần dùng đến vũ khí sát thương. Cùng với hệ thống tàu chiến, tàu sân bay, máy bay chiến đấu, cường kích AC-130J là một trong những mối đe dọa lớn để Trung Quốc giảm bớt sự hống hách của mình ở Biển Đông. (4) B-52. Đầu tháng 1 năm 2021, Trung Quốc chuẩn bị tập trận sau khi tàu sân bay Mỹ qua Biển Đông.
Đây được xem là hành động gây hấn của Bắc Kinh. Quân đội Mỹ tiếp tục có động thái mới ở Biển Đông khi điều một chiếc B-52 mang số Pepsi 52 bay đến Biển Đông. B-52 chính là một trong những con át chủ bài quan trọng của Mỹ trong cuộc đọ sức với chính quyền Bắc Kinh ở Biển Đông, được thiết kế với nhiệm vụ làm máy bay ném bom hạt nhân của quân đội Mỹ. Các máy bay B-52 sau này được giao nhiệm vụ mới với sự ra đời của các vũ khí dẫn đường bằng GPS. Khi làm nhiệm vụ này, mỗi chiếc B-52 có thể mang theo 35 tấm bom và tên lửa. Với sự phát triển của các tiêm kích bảo vệ và hệ thống phòng không, các pháo đài bay B-52 có thể khai hỏa, tấn công trong các cuộc đối đầu công ước hay đối đầu hạt nhân từ xa. Dù đã khá lớn tuổi, nhưng các máy bay B-52 còn chứng tỏ được giá trị rất lớn của nó khi mang được rất nhiều nhiên liệu và hàng chục tấn vũ khí. Có thể bay nhiều giờ cũng như hỗ trợ hiệu quả hỏa lực cho lục quân Mỹ. Đây là sự đe dọa và là rào cản lớn nhất đối với chính quyền của ông Tập Cận Bình khi muốn bành trướng thế lực ở Biển Đông. 3. Trinh sát Y-8C. Sau khi quân đội Trung Quốc liên tiếp tiến hành tập trận ở khu vực này, vào ngày 13 tháng 7 năm 2020, Mỹ điều trinh sát cơ Y-8C bay qua khu vực gần tỉnh Quảng Đông của Trung Quốc. Chuyến bay hiếm hoi này của Mỹ được cho là nhằm giám sát mọi động thái của quân đội Trung Quốc ở dọc bờ biển tỉnh Quảng Đông. Trong những tháng gần đây, các máy bay trinh sát của Mỹ cũng thường xuyên xuất hiện tại châu Á, cụ thể tại bán đảo Triều Tiên và mới nhất là eo biển Đài Loan. Y-8C là nền tảng chính của không quân Mỹ trong kiểm soát chiến trường và theo dõi mục tiêu mặt đất. Chiếc máy bay này xuất hiện lần đầu trong chiến dịch bão táp sa mạc. Tại đây, nó đã cung cấp thông tin do thám cho các cuộc tấn công từ trên không của Liên quân vào các mục tiêu thiết giáp và lực lượng mặt đất của Iraq. Đặc điểm nổi bật của máy bay là bộ radar trinh sát chiến trường có phạm vi quét 120 độ, bao gồm gần 50.000 km vuông mặt đất và có khả năng phát hiện mục tiêu ở tầm xa hơn 250 km. Việc chiếc Y-8C của Mỹ xuất hiện gần Trung Quốc không khỏi khiến Bắc Kinh lo lắng bởi khả năng kiểm soát chiến trường và theo dõi mục tiêu mặt đất cực khủng của loại thiết bị này. Không những thế, trong những tháng đầu năm 2021, chính quyền Biden được cho là triển khai 75 lượt trinh sát cơ hoạt động trên Biển Đông. Một tần số dày đặc chưa từng thấy nhằm thách thức những tuyên bố chủ quyền của Trung Quốc. 2. USS Curtis Weber. CNN đưa tin tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Curtis Weber của Mỹ đã đi vào vùng biển gần quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam nhưng bị Trung Quốc chiếm đóng trái phép vào hôm 20 tháng 5. Đây là một trong những vũ khí hiện đại của Mỹ sử dụng trong cuộc so kè với Trung Quốc trên Biển Đông. Tàu khu trục USS Curtis Weber được trang bị pháo hạng Mark 45 127mm, có tốc độ bắn từ 16 đến 20 viên trên phút, tầm bắn tối đa 24 km lên đến 37 km với đạn tăng tầm. Khoang chứa đạn có thể mang tới 680 viên cho phép tác chiến trong thời gian dài. Hỏa lực mạnh nhất trên trục hạm chính là 90 ống phóng thẳng đứng Mk-41 với 29 ở phía trước và 61 ở phía sau. Mk-41 có thể phóng tên lửa hành trình tấn công mặt đất Tomahawk tầm bắn 2.500 km và tên lửa chống ngầm RUM-139 via Asrock. Ngoài ra, Mk-41 có thể phóng tên lửa đánh chặn RIM-156 SM-2 tầm bắn 240 km, tầm cao 33 km, thực hiện nhiệm vụ phòng thủ tên lửa đạn đạo tầm trung và tên lửa đạn đạo chiến thuật, cùng nhiều trang bị tối tân khác. Động thái này diễn ra chỉ vài giờ sau khi Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố nước này cần phải bảo vệ các tuyến đường rộng mở tại Biển Đông nhằm thách thức yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc, nhất là đối với chủ quyền về quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam. CNN dẫn lời người phát ngôn Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết đây là lần thứ 3 Mỹ tiến hành hoạt động này trên Biển Đông nhằm chống lại yêu sách phi lý của Trung Quốc kể từ đầu năm đến nay. 1. Tiêm kích F-16CM. Trước các động thái gần đây của Trung Quốc trên Biển Đông, trong đó có việc triển khai hàng trăm tàu vỏ sắt neo đậu trái phép tại bãi Ba Đầu trong khu vực lãnh hải đảo Sinh Tồn Đông thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Philippines, đồng minh của Mỹ, cũng tuyên bố chủ quyền với bãi Ba Đầu. Trước tình hình đó, Mỹ và Philippines điều tàu máy bay ra Biển Đông nhằm phát tín hiệu cảnh báo với đội tàu Trung Quốc. Thậm chí Bộ Ngoại giao Mỹ còn tuyên bố không loại trừ phương án sử dụng vũ lực nếu lực lượng vũ trang hay tàu công vụ của Philippines bị tấn công trên Biển Đông. Một trong những thiết bị uy lực khủng của Mỹ được điều ra Biển Đông còn có tiêm kích F-16CM. Biên đội F-16CM Mỹ mang tổng cộng 24 quả tên lửa đối không AIM-120 và AIM-9 sẵn sàng khai chiến khi có lệnh. Mặc dù quân đội Trung Quốc có lợi thế về mặt địa lý, nhưng Mỹ lại sở hữu nhiều tiêm kích hiện đại hơn và động thái mang tên lửa cho thấy Mỹ có khả năng thực hiện nhiệm vụ tuần tra chiến đấu ở gần đảo Đài Loan và những điểm nóng trong khu vực. Nhấn mạnh khả năng triển khai sức mạnh không quân từ những căn cứ xa xôi, đây chính là điều mà Trung Quốc phải e sợ khi đối mặt với Lầu Năm Góc. Bạn ấn tượng với loại vũ khí nào của Mỹ thì hãy comment bên dưới cho mọi người biết nhé.
Đừng quên nhấn nút đăng ký theo dõi kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.